여보세요? 거기 흐엉 씨 집이에요? 네, 그런데요. 흐엉 씨 있어요? 좀 바꿔주세요. 죄송합니다. 아내는 잠깐 밖에 나갔어요. 실례지만 누구세요? 친구 란이에요. 그럼 7시쯤 다시 전화해 주세요. 여보세요? 흥 씨, 저 란이에요. 아, 란 씨. 무슨 일이에요? 흥 씨, 내일 회식이 몇 시지요? 6시예요. 란 씨도 내일 가시죠? 그럼요. 꼭 갈 거예요. 흥 씨, 벌써 도착했어요? 저는 일찍 집에서 나왔어요. 그런데 차가 많이 막혀요. 그래서 20분쯤 후에 도착할 거예요. 미안해요. 조금만 기다려주세요. 안녕하세요. 여러분의 한국어 길잡이 안용준입니다. 한 주 동안 잘 지내셨나요? 안녕하세요. Long An입니다. Xin chào các bạn. Mình là Long An. 네. 선생님. 네. 선생님 나라에서 가장 대표적인 인사말이 신짜오라고 하셨죠? 맞아요. 맞나요? 네. 그럼 혹시 전화를 할 때는 어떤 말을 가장 많이 하나요? 처음에? 처음에요. 네. Alo. 알로? 네. Alo. 그 영어의 헬로우랑 좀 비슷한가요? 네. 프랑스어이죠. Alo. 영어 아니고 프랑스어랑 비슷한 것이군요. 네. 네. 한국어의 경우에는 여보세요라고 말을 하는데요. 오늘 이것처럼 그 전화를 할 때 사용하는 대표적인 표현들과 많은 표현들을 같이 배워보도록 하겠습니다. Các bạn biết hôm nay chúng ta sẽ học về những cái biểu hiện liên quan khi mà chúng ta gọi điện thoại. 네, 그럼 오늘의 첫 번째 이야기를 같이 들어보겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. Các bạn hãy nghe rõ. 여보세요? 거기 흐엉 씨 집이에요? 네, 그런데요. 흐엉 씨 있어요? 좀 바꿔주세요. 죄송합니다. 아내는 잠깐 밖에 나갔어요. 실례지만 누구세요? 친구 란이에요. 그럼 7시쯤 다시 전화해 주세요. Chúng ta hãy tìm hiểu thêm nghĩa của từng câu trong bài hội thoại. 여보세요? Chọn hoa thì mình khi bắt điện thoại là alo, phải không ạ? Và 거기 Hương 씨 집이에요? Có phải đó là nhà của Hương không? Có phải đó là nhà của Hương không? 네, 그런데요? Vâng, nhưng mà có nghĩa là muốn nói cái gì phải không? Vâng, nhưng mà 네, 그런데요? Hương 씨 있어요? Có Hương ở nhà không ạ? Có Hương ở nhà không ạ? Thì là 좀 바꿔주세요. Làm ơn chuyển máy giùm Hương, làm ơn cho tôi gặp Hương, phải không ạ? Thì 죄송합니다. xin lỗi, 죄송합니다. 아내는 잠깐 밖에 나갔어요. Xin lỗi là vợ tôi đã đi ra ngoài rồi ạ, đã đi ra ngoài một tí rồi ạ. 실례지만 누구세요? Xin lỗi ai đấy ạ? Xin lỗi ai đấy ạ? 친구 란이에요. 란 là bạn đấy ạ. Là bạn Lan đấy ạ. Và 그럼 7시쯤 다시 전화해 주세요. Vậy thì làm ơn khoảng 7 giờ gọi điện lại. 네, 오늘은 전화를 할 때 사용하는 많은 표현들을 배운다고 얘기했는데요. 맨 처음을 보면 가장 대표적인 인사말로 전화를 시작하죠. 네, 여보세요라는 표현이 있습니다. Thì các bạn biết khi mà gọi điện thoại ở Hàn Quốc thì cái từ mà được dùng nhiều nhất là khi chúng ta bắt điện thoại là 여보세요, alo, phải không ạ? 네, 그리고 전화를 했을 때 제가 누구와 통화하고 싶었지만 그 사람이 받지 않고 다른 사람이 전화를 받았을 때 제가 원래 전화를 하고 싶은 사람과 통화를 하고 싶습니다 라고 얘기해주는 표현이 있습니다. 이럴 때는 누구 좀 바꿔주세요 라는 표현을 사용하면 됩니다. 누구 좀 바꿔주세요.
Khi chúng ta gọi điện thoại muốn gặp ai đấy, nhưng mà cái người bắt điện thoại là người mà không phải chúng ta muốn gặp, thì chúng ta nói là xin làm ơn cho gặp ai, phải không ạ? Làm ơn cho gặp ai đấy thì là 누구 좀 바꿔주세요. làm ơn cho gặp ai đấy. 네, 이 표현은 전화를 했을 때 다른 사람을 받았을 때 그냥 많이 이야기하는 표현이기 때문에 여러분도 그냥 외워서 사용하시는 것이 좋은데요. 그런데 여기서 오늘 배워야 될 첫 번째 중요한 문법 하나가 숨어 있습니다. 이것은 주세요 라는 표현인데요. 이 표현은 다른 사람에게 어떤 동사, 어떤 행동을 부탁할 때 사용하는 표현이 되겠습니다. Đương nhiên cái câu này á, thì các bạn có thể là học thuộc lòng, là vì có thể là khi chúng ta gọi điện thoại cho ai đấy thì chính người mà chúng ta muốn gặp không bắt điện thoại mà người khác thì chúng ta chỉ cần nói là 누구 좀 바꿔주세요. Nhưng mà ở đây có một cái ngữ pháp mà chúng ta cần biết, đó là cái gì? Hay là 주세요 là khi chúng ta muốn nhờ ai đấy làm cái việc gì, thì làm ơn là 뭐뭐 주세요. 네, 이 문법 표현을 말하는 방법은요, 뭐 받침이 있고 없고 앞에 있는 동사의 받침이 있고 없고가 중요한 것이 아니라 어라는 말이 나오기 때문에 앞에 있는 동사의 모음이 아나 오로 끝날 경우는 주세요. 앞에 있는 동사의 모음이 이로 끝날 경우는 주세요를 붙여서 사용하면 됩니다. Ở đây có một cái điều không quan trọng là không cần phải có cái phụ âm cuối hay là có âm cuối. Nhưng ở đây nếu một cái động từ sau đó là đi động từ mà có nguyên âm là a hay là o thì chúng ta dùng là 주세요. Và nếu cái động từ có nguyên âm là i thì chúng ta dùng là 주세요. 그러면 화면을 통해서 같이 한번 만들어 보는 연습을 해보도록 하겠습니다. 여러분 함께 보세요. Các bạn chúng ta hãy cùng xem. 네, 먼저 모음이 있는 경우죠. 그래서 주세요를 사용합니다. 닫다에 모음이 있죠. 그러니까 닫아주세요. 닫다 có nghĩa là đóng. Thì các bạn đây là nguyên âm, có động từ nguyên âm có a thì chúng ta dùng là 닫아주세요. Làm ơn đóng giùm. 사주세요. Là mua, động từ này là mua thì chúng ta là 사다 có nghĩa là 사주세요. Làm ơn mua giùm. 와주세요. 오다 có nghĩa là đến. Thì ở sau đấy là động từ có nguyên âm o thì chúng ta dùng là a thì là 와주세요. Làm ơn đến. 도와주세요. 돕다 có nghĩa động từ này có nghĩa là giúp đỡ thì là 도와주세요. Làm ơn giúp đỡ. 네, 그 앞에 있는 동사에 이 모음이 있는 경우입니다. 이때는 주세요를 사용합니다. 열어주세요. Ở đây 열다 có nghĩa là mở, thì ở đây là cái nguyên âm không là phải không ạ? Thì chúng ta dùng là 열어주세요. Làm ơn mở giúp. 바꿔주세요. 바꾸다 có nghĩa là đổi thì là 바꿔주세요. Làm ơn đổi giúp. 보여주세요. 보이다 có nghĩa là xem thấy thì làm ơn cho thấy đi, làm ơn cho xem đi thì là 보여주세요. 기다려주세요. 기다리다 động từ có nghĩa là chờ hay là đợi, thì chúng ta làm ơn chờ thì là chúng ta dùng là 기다려주세요. 네, 마지막으로 하다 동사입니다. 이 하다의 경우는 하가 해로 바뀌게 되죠. 그래서 하다는 해주세요. 그래서 전화해주세요. Các bạn nếu mà động từ có hata thì chúng ta làm 해주세요 phải không ạ? Thì ở đây 전화하다 đó là động từ gọi điện thoại thì là 전화해주세요. Làm ơn gọi điện thoại giúp. 연락하다, 연락해주세요. Cái động từ là 연락하다 có nghĩa là liên lạc thì là 연락해주세요. Làm ơn liên lạc giúp. 네, 그럼 많이 사용하는 표현들을 한번 선생님과 함께 연습해 보도록 하겠습니다. 날씨가 추워요. 문을 좀 닫아주세요. Có nghĩa là thời tiết lạnh quá, 날씨가 추워요. 문을 좀 닫아주세요. Làm ơn đóng cửa giùm đi. 잠시만 기다려주세요. Có nghĩa là làm ơn chờ một chút. 잠시만 기다려주세요. 네, 이제 주세요라는 표현을 좀 아시겠죠? 자, 그래서 전화를 할 때 누구누구를 바꿔주세요라고 이야기를 합니다. 그래서 전화를 받는 사람을 바꿔달라고 부탁하는 것인데요. 누구누구를 바꾸다라는 표현에서
우 동사가 있으니까 주세요를 붙여서 바꿔주세요. 이렇게 말하게 되는 것입니다. Các bạn đã biết cái phần ngữ pháp là hay là 주세요 phải không ạ? Khi chúng ta nhờ vả cái gì thì chúng ta dùng là 주세요 đó. Thì ở đây khi mà các bạn muốn gọi điện cho ai thì nhưng mà người muốn gọi điện thì là không bắt điện thoại thì chúng ta mới nói là làm ơn chuyển giúp, làm ơn chuyển cho ai giúp thì là 뭐뭐 바꿔주세요. Ở đây động từ 바꾸다 là u cho nên chúng ta dùng là 주세요 thì là 바꿔주세요. 그리고 마지막 문장에서도 7시쯤 다시 전화해 주세요 라는 표현이 나오고 있죠. 여기서 하다 같은 경우는 해 주세요로 바뀌게 되니까 다시 전화해 줄 것을 부탁할 때 7시쯤 다시 전화해 주세요 라고 이야기하고 있습니다. Trong cái câu cuối cùng của bài hội thoại thứ nhất á, thì các bạn thấy cái từ là 7시쯤 다시 전화해 주세요. Ở đây cái động từ 전화하다 là gọi điện thoại. Thì khi mà chúng ta nhờ vả thì là làm ơn gọi điện lại lúc 7 giờ, khoảng lúc 7 giờ thì là 전화해 주세요. là 7시쯤 다시 전화해 주세요. 네, 그럼 첫 번째 이야기는 이쯤에서 정리를 하고 이제 두 번째 이야기로 넘어가 보도록 하겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. Các bạn hãy nghe rõ. 여보세요? 홍씨, 저 란이에요. 아, 란 씨. 무슨 일이에요? 홍씨, 내일 회식이 몇 시지요? 6시예요. 란 씨도 내일 가시죠? 그럼요. 꼭 갈 거예요. Chúng ta hãy đi tìm hiểu nghĩa của tình câu cho bài hội thoại thứ hai này nhé. 여보세요? alo. Thì là người bạn mới nói là 홍씨, 저 란이에요. Hùng à, mình là Lan đây. Thì là Lan 씨, 무슨 일이에요? Lan à, có chuyện gì thế? Thì là Lan mới nói 홍씨, 내일 회식이 몇 시죠? ngày mai bữa tiệc ngày mai lúc mấy giờ thế? Thì là 6시예요. 6 giờ ạ. 6 giờ. Thì Lan 씨도 내일 가시죠? Lan ngày mai cũng đến chứ. Thì Lan mới nói là 그럼요. 꼭 갈 거예요. Vâng, đương nhiên, vậy thì đúng thế. Thì là mình nhất định phải đi thôi. 꼭 갈 거예요. 네, 두 번째 이야기에서 중요한 표현은 뭐뭐지요라는 표현입니다. 이 뭐뭐지요라는 표현은 짧게 이야기해서 뭐뭐조라고 말하기도 한데요. 이 표현은 언제 사용하냐면 동사나 형용사의 뒤에 붙어서 내가 알고 있는 사실을 다른 사람도 알고 있다라고 생각할 때 아니면 다른 사람이 어떤 사실을 알고 있다고 생각할 때 그것을 확인하면서 묻는 질문을 할 때 사용하는 표현입니다. Các bạn thấy ở đây có một cái câu hỏi là câu hỏi đuôi là 뭐뭐지요 phải không ạ? Hay là chúng ta viết ngắn lại là 지요. Thì có nghĩa là phải không hả? Có nghĩa là cái gì? Là khi mà chúng ta nói đến cái sự thật nào mà cả hai cùng đều biết hoặc là cái người đối diện biết và muốn làm rõ lại cái sự thật đấy thì người ta dùng là 지요 hay là 죠. 그래서 이야기를 보시면 란 씨가 홍 씨에게 내일 회식이 몇 시지요? 라고 묻고 있습니다. 이 내일 회식이 몇 시지요는 사실 내일 회식이 몇 시예요? 라고 묻는 보통 표현과 같은 표현이지만 여기에서는 란 씨는 홍 씨가 내일 회식이 몇 시인지 알고 있다라고 생각하고 확인을 하면서 물어보는 표현이 되겠습니다. 그래서 내일 회식이 몇 시지요? Các bạn thấy cái câu trong cái bài hội thoại ở đây á, là 내일 회식이 몇 시지요? Có phải không ạ? Thì ở đây có nghĩa là cái sự thật rằng là Lan biết là Hùng biết là ngày mai bữa tiệc là bắt đầu lúc mấy giờ, có nghĩa là Hùng biết. Thì Lan mới hỏi để mà muốn làm xác định lại rõ là lúc mấy giờ thôi. Chứ còn thực sự cái này cũng giống như là câu hỏi là 내일 회식이 몇 시예요? Cũng giống như thế. Nhưng mà ở đây là Lan biết là Hùng đã biết cái sự thật là như mấy giờ là Hùng biết, cho nên muốn làm rõ cái sự thật đấy thì là người ta dùng là 지요. Nên cái câu nói đó sẽ trở thành là 내일 회식이 몇 시죠? 네, 마지막 부분에서도 홍 씨도 란 씨에게 뭐뭐지요라는 표현을 사용해서 물어보고 있는데요. 뭐뭐지요의 짧게 하는 표현인 뭐뭐조라는 말을 사용하고 있습니다. 그래서 란 씨도 내일 가시죠?
라고 물어보고 있습니다. Các bạn biết rằng ở đây thì Hùng á là hỏi lại Lan là ngày mai Lan cũng đi chứ, cũng muốn hỏi như thế. Thì ở đây là Lani 내일도 Lani 가시죠, có nghĩa thì là chiều phải không? 가시죠, nhưng mà người ta viết ngắn lại là 가시죠. 네, 이 지요와 조 표현은 한국 사람들도 굉장히 많이 사용하는 표현인데요. 여러분도 선생님 말을 잘 들어보면 선생님이 지요나 조 표현을 많이 사용합니다. 여러분들에게 가르쳐준 문법을 여러분이 알고 있는지 선생님이 확인하면서 물어볼 때 뭐뭐지요, 뭐뭐조라는 표현을 많이 사용합니다. 그리고 이 지요나 조 표현을 사용하면 질문을 할 때 질문을 훨씬 부드럽게 만들어주는 역할을 하게 됩니다. 그리고 한국 노래에서도 잘 들어보시면 뭐뭐지요, 뭐뭐조라는 표현이 많이 나옵니다. Các bạn thấy là trong cái biểu hiện như thế này á, thì là khi các thầy cô giảng ở đây á, nhiều khi muốn hỏi lại các bạn là các bạn có biết không, các bạn hiểu rõ chứ, rồi những cái từ như thế thì các thầy cô thường hay sử dụng, thì các bạn cố gắng để biết nghe lại. Và khi các bạn biết rằng á, là khi mà trong cái câu nói mà chúng ta khi hỏi á, khi chúng ta hỏi mà chúng ta dùng chiêu hay là chô thì là một cái câu hỏi có cái nhẹ nhàng hơn, có một cái ý nghĩa nhẹ nhàng hơn, thì các bạn cố gắng nghe và cố gắng sử dụng các thành thạo. Và hơn nữa là trong các bạn biết là khi trong những cái bài hát của của Hàn Quốc á, thì có rất nhiều cái biểu hiện khi người ta dùng là chiêu hay là chô. 네, 여러분 이 지요 표현을 배웠으니까 한국 사람들과 이야기할 때 많이 듣고 많이 사용해 보도록 하세요. 자, 그럼 이어서 세 번째 이야기로 넘어가겠습니다. 여러분 잘 들어보세요. các bạn hãy nghe rõ. 풍 씨, 벌써 도착했어요? 저는 일찍 집에서 나왔어요. 그런데 차가 많이 막혀요. 그래서 20분쯤 후에 도착할 거예요. 미안해요. 조금만 기다려주세요. Các bạn thấy ở đây đó là cái tin nhắn mà Lan nhắn cho Hùng phải không ạ? Hùng 씨, 벌써 도착했어요? Hùng bạn đã đến rồi hả? Bạn đã đến rồi hả? Thì là 저는 일찍 집에서 나왔어요. Mình đã ra khỏi nhà từ sớm. Nhưng mà 차가 많이 막혀요. Nhưng mà kẹt xe nhiều quá. 차가 많이 막혀요. 그래서 20분쯤 후에 도착할 거예요. Vì thế thì khoảng 20 phút sau mình sẽ đến. 미안해요. Xin lỗi. 조금만 기다려 주세요. Làm ơn chờ một chút nhé. Lan, làm ơn chờ một chút nhé. 조금만 기다려 주세요. 네, 세 번째 이야기는 휴대폰으로 보내는 문자 메시지인데요. 여러분 요즘 한국 사람들도 서로 연락을 할 때 이런 문자 메시지를 많이 활용하기 때문에 여러분도 쓰는 방법을 잘 배워서 한번 활용해 보시기 바랍니다. Các bạn trong cái bài học thứ 3 là chúng ta là số 3 đấy là chúng ta cái tin nhắn của Lan gửi cho Hùng phải không ạ? Thì ở đây người Hàn Quốc rất là dùng nhiều cái tin nhắn trong khi gửi bằng điện thoại cầm tay, thì các bạn cố gắng học cái cách gửi để mà chúng ta có thể gửi cho bạn bè. 네, 세 번째 이야기를 시작하기 전에 먼저 좀 어휘들을 배워보도록 하겠는데요. 한국어에서는 그 문장을 연결할 때 중간에 사용하는 어떤 단어들이 많이 있습니다. 자, 예를 들어 두 번째 문장에 그런데와 세 번째 문장에 그래서가 그런 말들입니다. 자, 그럼 이제 이런 어휘들이 어떤 것들이 있는지 한번 같이 모아서 공부해 보도록 하겠습니다. 여러분 함께 보세요. chúng ta hãy cùng xem nhé. 그리고는 두 개의 문장이 있을 때 두 개의 문장을 순서적으로 연결할 때 사용하는 표현입니다. Có nghĩa là và các bạn, thì là ở đây là nối hai cái câu với nhau phải không ạ? 네, 그래서는 두 개의 문장이 있을 때 앞에 문장은 뒤에 문장의 이유가 되겠고요. 그다음 뒤에 문장은 앞에 문장의 결과가 됩니다. 그래서 Có nghĩa là do đó, vì vậy thì các bạn cái câu trước trở thành là một cái lý do của câu sau, và câu sau có nghĩa là một cái kết quả của câu đầu phải không ạ? Có nghĩa là do đó, vì vậy. 그래서. 그래도는 양보라고 표현을 하는데요. 앞에 있는 문장 때문에 어쩔 수 없이 뒤에 문장을 하게 됐다. 이런 표현을 할 때 많이 사용하는데 그래도. có nghĩa là mặc dù vậy. Cũng có nghĩa là hai cái câu đó tuy là tôi giống như là một cái nhường bồ cho cái câu đầu phải không ạ? 그래도. 그럼
이 그러면은 그럼과 같이 사용할 수 있는 표현인데요. 그 가정이 되겠죠. Các bạn có nghĩa là vậy thì là có một cái sự giả định giống như là 그러면 그럼, cũng hai cái từ này có nghĩa giống nhau. 그렇지만, 하지만. 네, 이것은 앞에 문장과 뒤에 문장이 반대되는 의미를 가지고 있을 때 사용하는 표현입니다. Và từ 그렇지만, 하지만 có nghĩa là nhưng, là hai cái câu đó có ý nghĩa trái ngược nhau. 그런데. 네, 이 그런데는 그렇지만, 하지만과 같이 반대되는 의미의 두 문장을 연결할 때도 사용하는데요. 그 다음에 또 이야기를 바꿀 때, 이야기 내용을 전환해서 이야기할 때 사용하는 표현이기도 합니다. 그런데. Các bạn thấy cái từ 그런데 là nhưng, tuy nhiên thì là có ý nghĩa, hai câu có, khi chúng ta nối hai câu thì là hai câu có ý nghĩa trái ngược nhau, hoặc là khi chúng ta muốn thay đổi cái ý nói thì chúng ta có thể dùng từ 그런데. 네, 오늘 배운 내용들이 많이 어렵지는 않으셨죠? 자, 그럼 이제부터 오늘 배운 내용을 롱한 선생님과 함께 정리해 보도록 하겠습니다. 이것 많은 꼭. Các bạn nhất định hãy nhớ điều này. Bây giờ chúng ta hãy đi xem khi mà chúng ta gọi điện thoại với nhau thì thường sử dụng những cái biểu hiện gì trong khi chúng ta gọi điện thoại. Bây giờ các bạn chúng ta cùng xem nhé. 여보세요? Có nghĩa là trong tiếng Việt chúng ta là alo. Alo thì là 여보세요 và 누구 좀 바꿔주세요. Xin làm ơn chuyển cho người nào, chuyển cho ai đấy thì là 뭐뭐 누구 좀 바꿔주세요. Và 전화 바꿨습니다. Thì người được chuyển điện thoại thì nói là tôi đây mình là ai đấy, thấy không ạ? Thì là 전화 바꿨습니다, đã chuyển điện thoại rồi. Và tiếp theo, những cái biểu hiện tiếp theo đó là 실례지만 누구세요? Xin lỗi, ai đấy ạ? Xin lỗi, ai đấy ạ? 실례지만 누구세요? Và 잠깐만 기다리세요. Có nghĩa là làm ơn chờ một chút. 잠깐만 기다리세요. Và 나중에 다시 전화 주세요. Lần sau là làm ơn gọi điện lại. Lần sau làm ơn gọi điện lại. 나중에 다시 전화 주세요. Và cái gì? 주세요. Các bạn biết rồi, nếu mà cái động từ có nguyên âm là hay là o thì chúng ta là dùng 주세요. Còn các động từ có nguyên âm còn lại thì là dùng 주세요. Ví dụ là 주세요 thì là 일이 너무 많아요. 좀 도와주세요. Có nghĩa là việc nhiều quá, làm ơn giúp tôi một tí. 일이 너무 많아요. 좀 도와주세요. Còn 주세요 thì là như thế nào? 그 책을 좀 빌려주세요. Làm ơn cho tôi mượn quyển sách kia, làm ơn cho tôi mượn quyển sách đó. 그 책을 좀 빌려주세요. Và 해주세요 có nghĩa là 하다. Đối với những động từ 하다 thì là 죄송하지만 말씀은 좀 천천히 해주세요. Xin lỗi là làm ơn nói chậm một tí. 죄송하지만 좀 말씀을 좀 천천히 해주세요. Và chiêu hay là chiêu, viết ngắn, viết tắt của cái từ chiêu, đó là một cái câu hỏi đuôi, phải không, phải không ạ? Ví dụ như 우리 아이가 정말 귀엽죠? Có nghĩa là đứa bé của tôi, con của tôi thực sự xinh, phải không ạ? Dễ thương, phải không ạ? Có nghĩa là 우리 아이가 정말 귀엽죠? Hay là 한국말은 정말 어렵죠? Tiếng Hàn Quốc thật sự khó, phải không ạ? Tiếng Hàn Quốc thật sự khó, phải không ạ? Thì là 한국말은 정말 어렵죠? Và 오늘은 날씨가 춥죠? 오늘은 날씨가 춥죠? Có nghĩa là hôm nay thời tiết lạnh, phải không ạ? 오늘은 날씨가 춥죠? Và một vài cái từ liên kết như các bạn thấy 그리고 có nghĩa là và là liên kết giữa hai cái mệnh đề hoặc là hai danh từ. 그리고 phải không ạ? Là và 그래서 có nghĩa là vì thế, vì vậy. 그래서 và 그래도 cho dù vậy, mặc dù thế, mặc dù vậy. 그래도 và 그러면 그럼 cũng có nghĩa là vậy thì, thế thì. 그러면 그럼 và 그렇지만 hay là 하지만. 그렇지만 하지만 có nghĩa là
tuy như thế, nhưng 그렇지만 하지만 và 그런데 nhưng cũng là như 그런데. 여러분 이것은 꼭 기억해 주세요. 네, 이제 한국의 문화를 알아보는 시간인데요. 그 어느 나라나 그 나라의 주식으로 만든 간식이 있죠. 한국에선 주식이 쌀인데 이 쌀로 만든 떡이라는 간식이 있습니다. 자, 그러면 한국에는 어떤 떡들이 있는지 이제 화면을 통해서 같이 한번 알아보도록 하겠습니다. 한국을 알자, chúng ta hãy đi tìm hiểu về văn hóa của Hàn Quốc. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến cho các bạn đó là món tteok. Tteok đó là thường làm chủ yếu bằng bột gạo hay là bột gạo nếp, thì cùng với các đậu hay là đậu xanh, đậu đỏ, cùng với là cả bí ngô và cả xúc cái lá ngải cứu. Thì các bạn biết rằng ngày xưa vào cái thời kỳ mà gạo còn rất quý hiếm thì tteok được dùng để ăn vào các ngày Tết lễ cũng như là vào những ngày có tiệc. Và các bạn biết vào ngày Tết thì người Hàn Quốc thường ăn món tteokguk, phải không ạ? Tteokguk thì người Hàn Quốc ăn vào ngày Tết là có một cái ý nghĩa là thanh khiết và nghiêm túc. Và tiếp theo đó là món suktok. Suktok có nghĩa là mở ra một cái mùa xuân, các bạn. Mở ra một cái mùa xuân, có thể là thưởng thức hương vị của mùa xuân. Và tiếp theo đó là cái món injeolmi. Các bạn, injeolmi có nghĩa là khi ăn vào cái lễ cưới hỏi vào cái ngày lễ kết hôn là để có một cái ý nghĩa, cái injeolmi rất là dính nhau. Và các bạn biết rằng có một cái ý nghĩa là dính nhau, có một sự quyền cả thể xác lẫn tâm hồn của vợ chồng, phải không ạ? Và tiếp theo đó là 백설기, có nghĩa là một cái bữa tóc loại trắng, màu trắng, để dùng để làm cái gì các bạn? Vào cho những ngày khi mà con trẻ em vào cái ngày thôi nôi, có một cái ý nghĩa là rất là thanh khiết và có ý nghĩa nữa, đó là sống đến 100 tuổi, không có bệnh tật. Và tiếp theo đó là cái món 수수팥단지, có nghĩa là để mà đuổi tà ma quỷ thần đi. Và vào ngày chủ yếu là vào cái ngày sinh nhật của trẻ con thì người ta thường dùng. các bạn, 이것도 많이 드세요. 네, 오늘 내용 재미있으셨나요? 여러분도 같이 한국어를 공부하는 친구가 있다면 같이 전화를 했을 때 한국말을 사용해서 뭐 여보세요라든가 이런 표현을 사용해서 한번 이야기해보는 것도 괜찮은 생각인 것 같네요. Các bạn, bài học hôm nay như thế nào ạ? Có vui không? Và nếu các bạn, những người bạn xung quanh các bạn có học tiếng Hàn Quốc thì khi các bạn gọi điện thoại, các bạn cũng có cố gắng sử dụng những cái biểu hiện mà hôm nay chúng ta đã vừa học. 네, 오늘 배운 내용 중 궁금하신 점이나 의견은 게시판에 오셔서 글을 남겨주세요. Hôm nay nếu các bạn có những cái nội dung vừa học, qua những cái nội dung vừa học các bạn có ý kiến gì thì bạn vào trang chính của đài truyền hình EBS, đó là www.ebs.co.kr. 네, 다음 시간에는 교통에 대해서 배워볼 텐데요. 뭐 지하철이나 버스와 같은 교통수단과 어떤 장소에 어떻게 가는지 이런 것과 관련된 표현들을 배워보도록 하겠습니다. Vào giờ học sau chúng ta sẽ học những cái biểu hiện về giao thông. 네, 그럼 우리 다음 시간에 만나요. 안녕히 계세요.